Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 120 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, bất chợt vào một ngày nào đó, bàn tay của chúng ta cảm thấy tê bì, đau nhức, cầm nắm vật gì đó rất là khó khăn. Có thể chúng ta đã bị hội chứng ống cổ tay. Vậy hội chứng ống cổ tay là bệnh gì? Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị cùng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ giúp cho chúng ta hiểu rõ hơn về căn bệnh này. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, cảm ơn bác sĩ. Bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ thưa bác sĩ, Như Ngọc Quyên đã nói ở phần giới thiệu, khi bàn tay của chúng ta cảm thấy tê bì, đau nhức, cầm nắm vật gì đó rất là khó khăn, hoặc là khi chạy xe máy thì bàn tay tê buốt, rất là khó chịu. Khi đi khám thì bác sĩ chẩn đoán là bị hội chứng ống cổ tay. Vậy hội chứng ống cổ tay là bệnh gì? Bác sĩ có thể cho Ngọc Quyên và quý vị khán giả được biết về căn bệnh này không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, trước khi mà mình nói về cái hội chứng ống cổ tay đó thì mình cũng phải biết cái ống cổ tay là cái gì và nó nằm ở vị trí nào trong cơ thể của chúng ta. Thì thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, về mặt giải phẫu đó thì cái ống cổ tay tức là nó nằm ở cái vùng cổ tay của chúng ta và nó được giới hạn bởi một cái xương quay và xương trụ. Rồi ở mặt trước nó có một cái dây chằng ngang, nó hình thành một cái khoang gọi là cái khoang ảo thôi. Và ở trong cái đường ống đó thì nó có cái dây thần kinh giữa nó đi ngang qua. Và cái dây thần kinh giữa này đó thì nó có nhiệm vụ là điều khiển các cái cảm giác và vận động ở hai bàn tay của chúng ta. Đó là cái khái niệm về cái ống cổ tay. Vì một lý do nào đó mà cái khoang nó bị hẹp lại, nó gây chèn ép cái thần kinh giữa. Và do đó thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là tê, đau, rồi nó có cảm giác là rần rần hết ở hai cái bàn tay của chúng ta. Chúng ta mất cái cảm giác cầm nắm luôn. Thì đó là cái hiện tượng là gọi là cái hội chứng ống cổ tay. Hiện nay đó thì cái hội chứng ống cổ tay này càng ngày nó còn có cái xu hướng tăng cao. Do chúng ta phải sử dụng hai cái bàn tay vào nhiều cái công việc, nó đòi hỏi cái sự linh hoạt và cái động tác nó lặp đi lặp lại nhiều lần và một thời gian dài như vậy. Do đó mà cái hội chứng ống cổ tay này nó càng ngày nó càng có cái xu hướng tăng cao. Ở Việt Nam mình thì chưa có các cái thống kê chính xác. Còn ở Hoa Kỳ thì người ta thấy rằng hàng năm cứ 1.000 người thì có khoảng 50 người bị cái hội chứng ống cổ tay này, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết nguyên nhân gây ra cái hội chứng này ạ. Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, đối với lại các cái nhóm đối tượng mà dễ bị cái hội chứng ống cổ tay đó thì người ta ghi nhận là phụ nữ ở cái lứa tuổi trung niên thì dễ bị hơn các cái nhóm đối tượng khác. Dạ. Và người ta cũng không biết là cái nguyên nhân vì sao mà nó lại gây ra cái hội chứng ống cổ tay này, hay người ta còn gọi là cái nguyên nhân vô căn. Đối với lại cái nhóm nguyên nhân vô căn thì rõ ràng là người ta không có chứng minh được là cái nguyên nhân nào nó gây ra cái sự chèn ép vào cái dây thần kinh giữa, nó gây ra cái hiện tượng ống cổ tay. Người ta chỉ nghĩ rằng có thể là do cái quá trình viêm nhiễm và nó phù nề các cái bộ phận ở trong cái ống cổ tay, nó gây chèn ép vào cái thần kinh giữa, nó gây đau. Và trên thực tế thì người ta dùng các cái loại kháng viêm thì người ta thấy rằng cái triệu chứng nó giảm đi rõ rệt. Từ đó mà người ta nghĩ rằng có thể là do cái nguyên nhân viêm nhiễm. Ngoài ra thì nó còn có các cái nguyên nhân ngoại sinh và nguyên nhân nội sinh nữa, thưa Ngọc Quyên. Đối với các cái nguyên nhân ngoại sinh thì người ta thấy rằng các cái chấn thương ở cái vùng cổ tay này, như là mình té ngã, nó gây ra gãy đầu dưới xương quai, hay là nó gãy xương cổ tay, hoặc là nó gây viêm khớp cái cổ tay này. Và do đó thì nó cũng phù nề và nó chèn ép vào cái ống cổ tay, nó gây ảnh hưởng tới cái thần kinh giữa. Người ta cũng thấy rằng một số các cái loại bệnh về máu như là hemophilia, bệnh u tủy, hoặc là những cái loại u khác ở chung quanh cái vùng cổ tay mình, nó gây ra cái sự chèn ép vào cái thần kinh giữa. Do đó mà nó gây ra cái triệu chứng của hội chứng ống cổ tay, thưa Ngọc Quyên. Còn đối với các cái nguyên nhân nội sinh thì người ta thấy rằng đối với phụ nữ mà cái lúc mang thai đó, thì do cái thai kỳ mà, cho nên là nó cũng có cái hiện tượng mà ứ đọng dịch, nó làm tăng cái lượng dịch trong cái ống cổ tay.
và nó cũng làm tăng cái áp lực, nó gây chèn ép vào thần kinh giữa. Rồi một số các cái bệnh nội tiết như là bệnh gút, bệnh đái tháo đường, nó cũng ảnh hưởng tới cái hệ thống thần kinh ngoại biên, và đặc biệt là nó ảnh hưởng tới cái thần kinh giữa. Viêm khớp dạng thấp nó cũng gây ra cái hiện tượng chèn ép, và một số các cái viêm nhiễm khác ở quanh cái vùng cổ tay, thì đó là cái nguyên nhân nội sinh. Dạ, xin bác sĩ cho biết các triệu chứng của viêm ống cổ tay thường gặp ạ. Đối với lại các cái triệu chứng á, thì do nó là cái thần kinh vừa giữ cái vai trò cảm giác và lại giữ cái vai trò vận động của hai cái bàn tay, cho nên là nó gồm có cả các cái triệu chứng về cảm giác và vận động. Mình cũng chú ý là mình phải phân biệt với lại những cái sự chèn ép của cái rễ thần kinh ở trên cột sống này Ngọc Quyên. Bởi vì có một số trường hợp đó mà chúng ta nhầm lẫn là do chèn ép cột sống cổ, rồi nó tê nguyên cái cánh tay của chúng ta luôn, trong đó nó có cái bàn tay của chúng ta nữa. Như vậy thì mình phải khám kỹ để mình phân biệt giữa cái chèn ép cột sống cổ và cái viêm cái thần kinh giữa đơn thuần. Thì nó gồm có các cái triệu chứng sau đây. Thứ nhất là người bệnh nhân có cảm giác là dị cảm ở hai cái bàn tay của chúng ta. Dạ. Rồi nó có những trường hợp mà nó đau buốt như kim châm. Dạ. Rồi nó có cảm giác là nóng rát cái bàn tay của chúng ta. Và đặc biệt là nó tê thì nó tê theo cái sự chi phối của thần kinh giữa. Thì chủ yếu là nó tê bì ở cái ngón cái, ngón trỏ, ngón giữa và 1/2 của ngón nhẫn. Thì đây là cái đặc trưng của cái đường chi phối của thần kinh giữa. Và các cái triệu chứng của cảm giác này đó thì thường là nó hay tăng về ban đêm, hoặc là khi mà chúng ta hoạt động nhiều, căng thẳng, như là chúng ta lái xe chẳng hạn, hay là làm việc ở trên những cái thiết bị, giả sử như là những công nhân mà người ta làm những cái máy rung tay liên tục như thế này, thì cái đau nó cũng tăng lên. Và khi mà mình nghỉ ngơi, mình vẫy tay như thế này thì những cái triệu chứng nó giảm xuống. Rối loạn về vận động đó thì mình cầm nắm những cái vật dụng nó không có được chính xác, nó không có được chắc. Đặc biệt là khi mà mình để cái biến chứng nó xảy ra nhiều đó, thì nó có thể là nó teo cái mô ngón cái này, thưa Ngọc Quyên. Yeah. Nó teo lại như vậy đó thì nó ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái sự cầm nắm của bàn tay, cũng như là các cái hoạt động sinh hoạt hàng ngày rất là khó khăn nếu mà nó đã để lại những cái di chứng như là nó teo những cái mô ngón cái này. Đó là những cái triệu chứng mà chúng ta thường gặp mà khi mà mình bị cái hội chứng ống cổ tay này, Ngọc Quyên. Các biến chứng của hội chứng ống cổ tay là như thế nào ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, đối với cái bệnh hội chứng ống cổ tay này, nó không có gây ảnh hưởng trầm trọng đến cái sức khỏe của con người. Nhưng mà nếu chúng ta không có điều trị sớm kịp thời thì nó sẽ gây ra những cái biến chứng hết sức là phức tạp, và nó ảnh hưởng trầm trọng đến cái sinh hoạt của chúng ta, như là nó bị tê bì, nó hẹp lại, nó có thể là nó teo cả cái bàn tay của chúng ta, đặc biệt là teo cái mô cái này. Mà Ngọc Quyên biết là cái ngón cái của chúng ta là nó chịu trách nhiệm 50% các cái hoạt động của bàn tay. Nếu mà nó teo cái mô cái này thì chúng ta không thể nào cầm nắm sinh hoạt được. Đó là một cái biến chứng. Cái thứ hai nữa là vì mà chúng ta không có cầm nắm, hoặc là chúng ta không có giữ được cái đồ vật trong tay chúng ta nó chắc chắn, thì trong sinh hoạt rất là dễ bị tai nạn, thưa Ngọc Quyên. Giả sử như là mình lái xe, mình không có kiểm soát được cái tay lái, hay là mình điều khiển máy móc, mình cũng không có kiểm soát được, hoặc là mình cầm đồ đạc sinh hoạt hàng ngày, mình đánh rơi đồ đạc, thì nó ảnh hưởng rất là trầm trọng đến cái chất lượng cuộc sống của chúng ta. Dạ, thưa bác sĩ, có cái phương pháp nào để giúp chẩn đoán được bệnh hội chứng ống cổ tay không ạ? Đối với cái bệnh lý mà hội chứng ống cổ tay này thì chúng ta chủ yếu dựa vào các cái triệu chứng lâm sàng. Nó có ít nhất là một trong các cái triệu chứng sau đây. Thứ nhất là dị cảm cái bàn tay, tê bì, rồi nó giảm hoặc là mất cái cảm giác, cái vùng mà thần kinh giữa nó chi phối như tôi nói hồi nãy, là dùng có ngón cái, ngón trỏ, ngón giữa và nửa ngón nhẫn. Rồi có khi là nó yếu cái cổ tay, vùng cổ tay của chúng ta. Nó có thể xảy ra ban ngày, ban đêm, hoặc là nó xảy ra liên tục tùy theo cái sự chèn ép của cái dây thần kinh giữa. Thứ hai nữa là nó có ít nhất là một trong các cái triệu chứng thực thể sau đây. Thứ nhất là chúng ta làm cái nghiệm pháp Phalan, thì mình để cho người bệnh gấp hai cái cổ tay lại như thế này. Mình để trong vòng khoảng 1 phút. Thì khi mà mình để như vậy đó, nó sẽ tăng
cái cảm giác tê bì lên, thì đây là cái nghiệm pháp pha len dương tính. Rồi cái nghiệm pháp pha len ngược nữa thì mình chắp tay như thế này, giống như là mình cầu nguyện vậy, để cho cái bàn tay và cái cổ tay, cái cánh tay của chúng ta nó vuông 90 độ như thế này. Thì khoảng chừng 1 phút nó tăng các cái triệu chứng tê rần hay đau nhức lên, thì đây là cái nghiệm pháp pha len dương tính. Rồi ngoài ra thì mình còn có cái nghiệm pháp Tinel nữa, tức là mình dùng búa cao su hoặc là mình dùng cái vật cứng gì mình gõ theo cái đường đi của cái thần kinh giữa này. Thì nó khi mà nó đau, nó tê rần lên như vậy, thì đây là cái nghiệm pháp Tinel cũng dương tính. Rồi cái nghiệm pháp thứ ba là cái nghiệm pháp Dukan. Dukan tức là mình dùng cái tay, mình dùng một cái lực của cái ngón tay cái, mình ấn vào cái đường đi ngay vào cái nếp gấp cổ tay này, mình ấn vào cái đường đi của cái thần kinh giữa, thì nó sẽ có một cái cảm giác rần, nó tê, tăng các cái triệu chứng tê rần theo cái 3 cái ngón này. Thì như vậy là cái nghiệm pháp Dukan nó dương tính. Thì mình chỉ cần dựa vào 2 cái nhóm triệu chứng đó, một là triệu chứng cơ năng, 2 nữa là triệu chứng thực thể. Mỗi một triệu chứng nó có một dấu hiệu thì đã đủ là mình chẩn đoán là đó là hội chứng ống cổ tay rồi, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết phương pháp điều trị hội chứng ống cổ tay ạ. Hiện nay thì nó có 3 cái phương pháp điều trị hội chứng ống cổ tay. Thứ nhất là điều trị nội khoa, tức là mình dùng thuốc, Ngọc Quyên. Thứ hai nữa là mình dùng cái nẹp. Nói chung là các cái biện pháp vật lý trị liệu. Mình dùng cái nẹp để mình cố định cái khớp cổ tay của chúng ta, rồi kết hợp với lại mình tập luyện. Và khi mà 2 cái biện pháp đó không có đem lại kết quả thì mình dùng cái phương pháp phẫu thuật. Đối với lại điều trị nội khoa thì đa số là mình điều trị nội khoa nó đã có thể điều trị được cái căn bệnh này rồi. Chủ yếu là các bác sĩ sẽ cho uống một số các cái loại kháng viêm giảm đau non steroid như là ibuprofen, paracetamol hay là celecoxib, cộng thêm một số các cái loại vitamin 3B liều cao thì nó sẽ phục hồi được, Ngọc Quyên. Khi mà mình dùng các cái loại thuốc non steroid không giảm thì mình có thể cân nhắc để mình dùng corticoid. Khi mà mình dùng corticoid đường uống thì phải có sự chỉ định của bác sĩ. Thứ hai nữa là dùng cái biện pháp là mình đeo cái nẹp. Thì cái phương pháp mà mình dùng nẹp nữa thì mình có thể là đeo liên tục cả ngày lẫn đêm. Hoặc là mình đeo khi mà mình vận động nhiều. Thì người ta thấy rằng nếu mà mình mà đeo cái nẹp này cho tốt, cộng thêm với lại mình có các bài luyện tập thì chỉ sau khoảng chừng 4 tuần thôi, kết hợp với lại dùng thuốc nữa, thì đa số các trường hợp là hội chứng ống cổ tay này được giải quyết, thưa Ngọc Quyên. Khi mà dùng 2 cái biện pháp đó mà không đem lại kết quả thì người ta mới cân nhắc là để điều trị ngoại khoa. Điều trị ngoại khoa đó thì nó có 2 phương pháp, một là mổ hở, 2 là mổ nội soi. Dù là mổ hở thì nó cũng chỉ cần rạch một cái đường rất là nhỏ, nó khoảng chừng 1,5 đến 2 cm thôi, thì người ta sẽ cắt cái dây chằng ngang ra, thì người ta sẽ giải phóng được cái sự chèn ép của cái thần kinh giữa. Hiện nay thì người ta dùng cái phương pháp nội soi, tức là mở một cái lỗ rất là nhỏ, chỉ có một lỗ thôi, người ta đưa một cái thiết bị vô để người ta cắt cái dây chằng ngang đó. Và thường thì người bệnh có thể về nhà ngay trong ngày. Và đa số các cái trường hợp mà khi mà mình can thiệp bằng ngoại khoa thì đều được khỏi hết, Ngọc Quyên. Dạ, thưa bác sĩ, các biện pháp phòng ngừa bệnh hội chứng đau cổ tay là như thế nào ạ? Trong cái sinh hoạt vận động hàng ngày đó thì mình chú ý là mình đừng có làm những cái tư thế gì nó bất thường so với lại cái tư thế sinh lý của cái cổ tay mình. Rồi khi mà mình làm việc cũng vậy, mình nên có một cái thời gian để mình thư giãn. Mình thư giãn cho các cái cơ ở cổ tay này nó được thư giãn ra, thì nó cũng hạn chế được cái sự chèn ép vào cái thần kinh giữa, nó không có bị cái hội chứng ống cổ tay. Rồi mình các cái tư thế như là mình dùng các cái con chuột ở những cái người mà người ta làm văn phòng á, thì cái tư thế của cái con chuột nó phải để cho nó phù hợp với lại cái bàn tay của mình, rồi cái độ cao của cái bàn phím nó cũng phù hợp, mình đừng có giơ lên cao quá làm khiến cho cái bàn tay, cái cổ tay mình nó phải gấp như thế này, hay là cụp xuống quá. Thì trong cái sinh hoạt hàng ngày mình phải chú ý những cái tư thế đó. Rồi cái tư thế mình ngồi cũng vậy, Ngọc Quyên. Khi mà mình ngồi cái tư thế hợp lý, rồi mình lao động hợp lý, phù hợp với cái tư thế sinh lý của cái cổ tay mình,
nó sẽ hạn chế được cái hội chứng ống cổ tay. Cũng như là nếu mình có các cái bệnh lý khác liên quan đến cái vùng cổ tay hai bên thì mình phải điều trị tích cực, thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ có thể phòng ngừa được cái hội chứng ống cổ tay này, thưa Ngọc Quyên. Như vậy là tôi đã trình bày một cái cách khái quát nhất về cái hội chứng ống cổ tay, một cái căn bệnh rất là thường gặp trong cái cuộc sống hàng ngày của chúng ta, để cho mọi người tham khảo và xử trí nếu mà chẳng may chúng ta bị cái hội chứng ống cổ tay này, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình và cung cấp nhiều những thông tin hữu ích cho cộng đồng, cũng như giúp cho mọi người hiểu biết về căn bệnh này để mà phòng tránh. Xin chúc bác sĩ một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc, dồi dào sức khỏe để tiếp tục đóng góp cho chương trình ạ. Xin cảm ơn Ngọc Quyên, xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Dạ, xin kính chào tạm biệt. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về nguyên nhân, triệu chứng, cách điều trị và phòng ngừa hội chứng ống cổ tay. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.